Khi tất cả mọi chuyện đau buồn đổ lên đầu bạn, hãy mỉm cười để đón nhận nó. Vì chỉ có như thế, bạn mới có thêm dũng khí để bước tiếp trên con đường mà mình đã chọn. Khi có một chuyện thật vui đến với bạn, hãy mỉm cười để đón nhận nó, để niềm vui, niềm hạnh phúc được nhân đôi, để mọi người có thể cùng vui, cùng niềm vui của bạn. Khi có một ai đó rời xa cuộc đời của bạn, thì hãy cứ mỉm cười để chia tay. Vì dù cho đó là một cái kết thúc vui hay buồn, thì nó cũng là một cái kết thúc. Và ngay sau là một khởi đầu mới cho cả hai người. Mỉm cười để chúc cho cái khởi đầu ấy sẽ thật tươi sáng và vui vẻ. Khi có ai đến với cuộc đời bạn, hãy mỉm cười để chào đón họ, để chúc cho tình cảm giữa hai người sẽ thật tốt đẹp, để họ sẽ không bao giờ phải nói lời chia tay với bạn như bao người trước đó. Khi bạn đánh mất niềm tin vào một người nào đó, hãy mỉm cười để chấp nhận điều ấy. Ai cũng là con người, cũng có lúc sai lầm, có lúc vấp ngã. Và hãy mỉm cười để biết rằng mình đã hiểu họ thêm một phần. Khi bạn cảm thấy quá mệt mỏi vì cuộc sống, hãy mỉm cười để cảm nhận tình yêu mới sẽ lại đến với mình. Bạn sẽ không thể đón nhận tình yêu cuộc sống khi trong lòng bạn ngập tràn trong thù hận hay đớn đau, và một nụ cười sẽ xóa đi tất cả. Khi bạn chợt nghĩ về tương lai mù mịt phía trước và bạn không biết cuộc đời bạn sẽ đi về đâu, hãy mỉm cười để cho mình một phút hy vọng. Mỉm cười để nhận ra rằng chúng ta có cả một ngày hôm nay để chuẩn bị thật tốt cho ngày mai. Hãy sống thật tốt, thật hạnh phúc, vì chẳng ai dám chắc mình còn có ngày mai. Khi việc bài vở làm bạn chán ngán, hãy mỉm cười để giúp mình thư giãn một chút, vì chẳng phải ai cũng là thiên tài cả. Và một nụ cười sẽ không phải là quá xa xỉ để thư giãn, phải không? Khi tình yêu không đến với bạn, hãy mỉm cười để chào tạm biệt nó, vì đơn giản là tình yêu chưa chọn bạn để ở lại mà thôi. Và dù cho người bạn yêu không đáp lại tình cảm của bạn, thì bạn cũng hãy mỉm cười, vì biết rằng trong trái tim bạn đã có nó rồi. Khi trái tim bạn tràn đầy nước mắt, khi mỗi bước chân của bạn rỉ máu vì những mũi gai, hãy mỉm cười để cho mình thêm một chút dũng khí, để vững tin bước trên con đường phía trước. Và ít nhất thì mỉm cười để làm chỗ dựa cho người khác khi họ lâm vào hoàn cảnh như bạn. Mỉm cười để không ai phải buồn khổ như ta nữa. Khi mỗi ngày đến với cuộc đời, hãy mỉm cười để cảm ơn cuộc đời đã cho bạn thêm một ngày để được yêu thương, để có thêm thời gian nói với những người bạn yêu quý rằng bạn dành cho họ nhiều tình cảm đến mức nào. Khi bạn gặp một vấn đề khó khăn để giải quyết, hãy mỉm cười để giữ cho tinh thần mình được bình tĩnh, và như thế vấn đề sẽ dễ dàng hơn lúc trước. Khi một người nào đó đang buồn và muốn tâm sự với bạn, hãy mỉm cười với họ để cho họ thêm một chút niềm tin vào cuộc sống. Những người không thể cười là những người cần nụ cười hơn bao giờ hết.